chẳng ban này tha có vì mình mẹn chia chủng ngữ thế bà có vì còn để chia rô sành nhá này chủng ngữ môi chủng luôn đôi chia ô tí họ thật đôi chia chủng ngữ đã sai bà chủng ngữ rồi liệu lời tầng hao rư có cả lụa xanh lụa thủ lý ấy môi chủng luôn phong đài bà chẳng có vi thần hạ ca đời xoay và vọt nó không luôn brand dương bà chẳng đầm bay ấy đầm bay oi lời tầng hao biết là o mà miền ấy màu đi riêng biết về thời là có đầm bay rung tràn nơi là bỏ play để cho tam mót tam chùm mót tam pung tam play từng hao bạn xong chỉ miền số bóng ôn ở khán bạn xong pha cùng một căn trên nền sọc phiệp đang chỉ vật ở bắc nhật bản nơi về liệt ngày ní sầm rápประเทศนอกบอลnơi về liệt ngày ní liêuหนึ่งเลือกยงnơiประเทศนอกบอลมุ้ยแต่ตองปีทาให้เอาไว้ban chỉ dưỡng tại có nơi về dục bà chẳng trong không thà chỉ có thể là bọt muối để bong ôn tay để chuột và té bà hơi và còn chỉ ngon là hạt ấy ban chỉ dừng từ lọp ở thực kiện tới bà asa có chẳng đồng bay trong cho bạn sống bong ôn từ tạm đàn video này từng ở khía bạn muốn nâng trôn một đo và thiên là bọt cho bạn trong chỉ việc bong ôn bằng này tập cho bạn miền từ sập bọc chữa cam thôi mà chết tại chỉ sập bọc smooth hay nâng sập bọc sàm bằng đài đại sập bọc chữa cam từng ở nút sắp xong để chia để phò lên trong sọc để dân chỉ chấm hay nâng vô sập bọc trên màu pin nồng bón môi chùm nuôn lại thật nơi tam và là một chuột nâng một nơi bật không ai dương bạn hai bông ôn ai vô sập bọc smooth để thua chỉ cần đố rồi môi có vô tới chùm ăn luôn ánh hai bông ôn gọi ai cùng món chia sập bọc sớm chỉ cả chùm ăn sáp bông ôn ai cùng món nữa ruột chiết xem để tam chùm nòng cho nổi chất ở bông ôn phòng đài person và chỉ bong ôn mình chụp nạp rắm bong ôn ai cho sẽ chỉ comment hàng trong video hay trong càng nghe thằng tiện tôn từ căn bong ôn bạn sống ở quân cho mặt đó là cái đấy đamใน video này chẳng dương trở đăng thay hạt ở vậy bạn chỉ dương khó và chẳng khó vi chi tầm là ca muối là bao bọc phơi từng hám đài vi miên là ca pi chùm mót đo suốt ở bao dương và hai chẳng ban này tha có vì mình mẹn chia chủng ngữ thế bà có vì còn để chia rô sành nhá này chủng ngữ môi chủng luôn đôi chia ô tí họ thật đôi chia chủng ngữ đã sai bà chủng ngữ rồi liệu lời tầng hao rư có cả lụa xanh lụa thủ lý ấy môi chủng luôn phong đài bà chẳng có vi thần hạ ca đời xoay và vọt nó không luôn brand dương bà chẳng đầm bay ấy đầm bay oi lời tầng hao biết là o mà miền ấy màu đi riêng biết về thời là có đầm bay rung tràn nơi là bỏ play để cho tam mót tam chùm mót tam pung tam play từng hao mà dưỡng nó bà chia sẻ ở vị tranh bà tranh màu vánh đầm bay cùng oi miền ấy đang ste bạn chẳng suốt dưỡng bà ban này tha đi trong chuẩn bị bánh trắng thà p để miền ấy play cho tới đôi chữ thủ ly đôi chữ xanh sle bà chẳng đất khát play từng hao mà dưỡng tới tại rung tràn là bỏ nút tranh một cái hỏi sự cam một phiệp đại rung tràn trên một cái đang hái tư và cái đại tư chỉ có bà chẳng bông ôn thời gian thà có mình mang chơi chừng ngữ thì việc còn là chuyện là ca muối rồi bóc lên từng hao bao dương thì bà bạn trong bát trong trường nghiệp tha person bao chục bông ôn bên chất nơi ca bằng cả video này bông ôn ai cho nơi bật tông subscribe đã rút cái đắng nào bây giờ tụi bạn nơi video thắc mấy mình tham tiết sản nghiệp ở trên đây là bọc trong bạn bong ôn có ai cho được không tầm nộp cho hàng cao video là mấy cho từ trong channel telegram là mấy tụi bạn nơi xa sẽ có biết tầm khăn mình tham tiết bằng đài bạn đối với ban chủ nhiệm bong ôn nó hàng đạo video chẳng tha nơi để miền ấy mùi play dương cho tam play từng hàng bao dưỡng dương nâng và cao tư chỉ cho là ca muối cư thua dương khó nằm mấy thẻ tranh rồi gọi ra nơi là bỏ để play nắng ở trên bị play từng hàng bao dương chứ tầm là ca này cứ việc ca lang được xoay và what ở trăm bánh miền ca mình chi ấy thế ở từ miền ấy chỗ đôi chụp sai đôi xử lý cứ việc thời ca có cả đà đậm bầy rồi ra là bỏ năng tranh chẳng hết tư mà nữ dương bị bà trong ca tục có nè và bây giờ tới không tục răng phù hợp hai mà bên tay nơi ta có tranh và chẳng cứ biết là ca để xoay và what một nước dương bầm men tên tới có mà đón cứ bờ sân dương kịch ông pi bờ vải bánh cứ ai chỉ là pi một mét tới pi mét và bờ sân Việt Nam để mình còn lắng kháng ai có bàn trong ngày để cho nên hai tư mà dạ ca cả lò món để dương chụp bờ tên ca để tập bàn để chừng người covid nút thì ai dương bẹn mà rồi gặp ra cái sai cái tục nằm bay còn mọi miền ca che sai phía nữ đầm nọ tật tôi trên pi bùng bùng cho bờ dương thời từng hàng bờ dương nắng chlong từ canh nẹt ở tây này có bài luôn brand dương phong đài bạn
chẳngប្រសិនបើជាបងប្អូនក្អកលើសពី21ថ្ងៃបងប្អូនគួរតែជួបគ្រូពេទ្យដើម្បីធ្វើការតាមដានក្រែងលោកបងប្អូនជួបនៅបញ្ហាមួយចំនួនដូចជាជំងឺរបេងផងដែរអញ្ចឹងកត្តាមួយចំនួនដែលធ្វើឲ្យយើងក្អកនៅពេលយប់យើងនឹងទៅជែកគ្នានៅពេលបន្តិចទៀតនេះបាទកត្តាទី1ដែលធ្វើឲ្យយើងក្អកនៅពេលយប់គឺអាចបណ្ដាលមកពីការឆ្លងមេរោគបាទមេរោគមួយចំនួនឬក៏ជំងឺដែលយើងច្រើនទទួលប្រទះនោះដូចជាជំងឺគ្រុនដាសាយបាទជំងឺនេះអាចឆ្លងមានរយៈកាលប្រហែលជា7ថ្ងៃបាទហើយពេលដែលមេរោគនោះវាចាប់ដើមឆ្លងគឺវាប៉ះពាល់ទៅលើផ្លូវដង្ហើមមុនគេបាទហើយជាទូទៅជួយច្រើនតែបង្ករោគនៅផ្នែកខាងលើនៃផ្លូវដង្ហើមយើងតំបន់បំពង់កនេះបាទអញ្ចឹងហើយទើបធ្វើឲ្យម្ដុំបំពង់កយើងមានការស្ងួតខ្លាំងបាទហើយច្រើនតែក្អកនៅពេលយប់បាទព្រោះពេលយប់យើងគេងសម្រាកទៅយើងច្រើនតែក្អកហើយនឹងកដាស់ផងដែរបាទចំណុចទី2ដែលបណ្ដាលឲ្យយើងក្អកនៅពេលយប់គឺអាចបណ្ដាលមកពីជំងឺមួយដែលគេហៅថាជំងឺ HERT បាទដែលមានការហើមក៏ដូចជាពិបាកដកដង្ហើមហើមនោះគឺហើមនៅផ្លូវដង្ហើមរបស់យើងហ្នឹងហើយមានការរួមតូចនៃផ្លូវដង្ហើមរបស់យើងហើយធ្វើឲ្យមានការក្អករ៉ាំរ៉ៃផងដែរបាទអញ្ចឹងអ្នកជំងឺ HERT អាចប្រឈមនឹងបញ្ហាមួយចំនួនដូចជាការដកដង្ហើមខ្លីៗបាទតឹងឬក៏ឈឺនៅក្នុងទ្រូងបាទការដកដង្ហើមនោះមានសភាពត្បៀតផងដែរបាទចំណុចទី3ដែលនាំឲ្យបងប្អូនច្រើនតែក្អកនៅពេលយប់នោះគឺអាចបណ្ដាលមកពីជំងឺមួយដែលភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា GERD នោះគឺជាពាក្យកាត់មកពីពាក្យអក្សរកាត់ថា GERD ដែលភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា Gastroesophagus Reflux Disease ដែលជាជំងឺមួយគឺជាការភើឬក៏ជាការច្រាលនៅទឹកកាពះចេញមកពីកាពះវាច្រាលពីខាងក្រោមមកវិញបាទអញ្ចឹងវាច្រាលទៅវាមកតាមបំពង់អាហារហើយក៏វាអាចប៉ះពាល់ទៅដល់ផ្លូវខ្យល់បំពង់កឬក៏ផ្លូវដង្ហើមរបស់យើងបានផងដែរអញ្ចឹងបណ្ដាលឲ្យយើងមានការក្អកអញ្ចឹងរោគសញ្ញាមួយចំនួនដែលបណ្ដាលមកពីជំងឺ GERD នោះគឺអាចឲ្យអ្នកជំងឺមានការឈឺក្នុងទ្រូងបាទឈឺចុងដង្ហើមបាទការក្អកនៅពេលយប់និងពិបាកនៅក្នុងការលេបទទួលទានអាហារឬក៏លេបអាហារផងដែរចំណុចមួយទៀតដែលខ្ញុំនឹងលើកយកទាក់ទងអំពីការក្អកនៅពេលយប់នោះគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការហៀសបោបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមួយចំនួនដែលអាសាកដាស់ផ្ដាសាយតឹងច្រមុះហៀសបោនោះគឺបានន័យថាពេលដែលមានសម្បោនៅច្រមុះរបស់យើងនោះពេលខ្លះទៅវាអាចហូរបាទទៅផ្នែកខាងក្រោយនៃបំពង់កបាទវាចូលទៅផ្នែកបំពង់កអញ្ចឹងនាំឲ្យយើងគេងពេលយប់ទៅមានការក្អកផងដែរអញ្ចឹងអ្នកជំងឺមួយចំនួនដែលច្រើនតែជួបនៅបញ្ហាទាំងអស់នោះគឺជាអ្នកជំងឺដែលជួបនឹងជំងឺមួយដូចជាជំងឺផ្ដាសាយជំងឺអាឡែស៊ីដែលបង្កើតឲ្យមានជាទឹករំអិលឬក៏សម្បោបាទហើយវាហូរទៅផ្នែកខាងក្រោយនៃបំពង់កទៅវាធ្វើឲ្យមានការក្អកដើម្បីរុញច្រាននៅទឹករំអិលដូចជាសម្បោនឹងចេញហើយជាពិសេសគឺវាច្រើនកើតឡើងនៅពេលយប់ផងដែរបាទវីដេអូនេះបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយបាទខ្ញុំបាទសូមអរគុណហើយក៏សូមខន្តីអភ័យទោសប្រសិនបើជាការបង្កើតវីដេអូនេះនៅមានចំណុចខ្វះខាតខ្ញុំបាទនៅតែទទួលយកនៅមតិរិះគន់នៅក្នុងន័យស្ថាបនាដើម្បីកែលម្អវីដេអូនេះឲ្យមានគុណភាពសម្រាប់ការបង្កើតវីដេអូដទៃទៀតប្រសិនបើជាបងប្អូនគិតថាការបង្កើតវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទមានថាប្រយោជន៍បងប្អូនអាចចុចនៅប៊ូតុង Subscribe ដាក់រូបកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបាននៅវីដេអូថ្មីបន្ថែមទៀតផងដែរជាចុងក្រោយជូនពរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួបតែសុខសុវត្ថិភាពបាទសុខភាពល្អជៀសផុតពីជំងឺដង្កាត់កាយសាហាវនានាបាទជាចុងក្រោយខ្ញុំបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលា